Hành động lật ghế bảo vệ Bạch Lộc của Vương Hạc Đệ đã gây sốt huyền thoại mạng xã hội về một ngôi sao hàng đầu không nằm ở trí tuệ cảm xúc mà nằm ở sự chân thành. Từ chương trình tìm kiếm tài năng đến ngôi sao hàng đầu, Vương Hạc Đệ đã chứng minh trong 8 năm rằng sự chân thành chính là vũ khí tối thượng. Bảo vệ váy Bạch Lộc, tháp tùng Vương Ngạn Lâm vào phòng sinh, cúi xuống chụp ảnh cùng Ngô Đại Tĩnh, những khoảnh khắc được ca ngợi vì trí tuệ cảm xúc cao độ ấy đơn giản chỉ là sự đồng cảm theo bản năng. Như anh ấy đã nói, chiến lược xã hội tốt nhất là không có chiêu trò. Sự chu đáo ăn sâu này khiến vẻ ngoài điển trai của anh trở thành lợi thế ít được chú ý nhất. Tại hội nghị tầm nhìn Weibo vào ngày 3 tháng 11 năm 2025, hành động lật ghế đơn giản của Vương Hạc Đệ đã ngay lập tức khiến hashtag thăng WANGSEDIBAILUSTRONGESTAFTERSALESSERVICE thăng trở nên nổi tiếng. Thấy Bạch Lộc di chuyển khó khăn trong chiếc váy dài chấm đất đính kim cương, anh quỳ một gối xuống, chống tay lên tay vịn, nhẹ nhàng bước qua người cô, đầu ngón tay tránh những viên kim cương, nhẹ nhàng vén gấu váy lên. Tay còn lại của anh chắn ngang lối đi giữa hai người, toàn bộ hành động vừa đơn giản vừa đầy ý tứ. Cách đó không xa, Mã Tư Thuần giơ điện thoại lên ghi lại cảnh tượng, Đồng Dao không khỏi âm thầm giơ ngón tay cái lên. Khoảnh khắc được ghi lại này khiến vô số người chợt hiểu ra, ngôi sao hàng đầu bước ra từ một chương trình tài năng này không dựa vào vẻ ngoài hay chiêu trò, mà dựa vào sự chân thành đã ăn sâu vào xương tủy. Những khoảnh khắc được ca ngợi là trí tuệ cảm xúc cao, đều là hành động bản năng đặt người khác lên hàng đầu. Có người từng nghĩ anh nổi tiếng là nhờ ngoại hình đẹp, nhưng chỉ sau khi những chi tiết ấm áp này được hé lộ từng chút một, họ mới hiểu rằng vóc dáng hút fan của anh không bao giờ có thể che giấu được. Trên sân khấu, thần tượng siêu cấp năm 2017, phong thái trẻ trung, khiêm tốn và sẵn sàng hợp tác cùng mọi người của anh đã gây ấn tượng mạnh với Hà Cảnh. Chính sự chân thành này đã giúp anh được biết đến trên Trại Vui Vẻ, gieo mầm sự nghiệp đầu tiên. Nhiều năm sau, khi Hà Cảnh tham dự một sự kiện, ngôi sao hàng đầu này vẫn hô vang lời ủng hộ từ khán giả, đôi mắt đỏ hoe khi nhắc lại lời hứa từ nhiều năm trước: tôi muốn trở thành người mà mọi người có thể tự hào. Sự chân thành không lay chuyển này còn cảm động hơn bất kỳ nghi thức xã giao nào. Trí tuệ cảm xúc cao của anh không phải là một thói quen được thiết kế có chủ đích, mà là sự thấu hiểu chính xác nhu cầu của những người xung quanh. Trong 50 cây số đào hoa, khi Tống Y Nhân mới đến và cảm thấy bất an, anh đã đưa cô đi khắp nơi và giới thiệu với mọi người, nói rằng đây là bạn thân của tôi, dùng biệt danh trìu mến Tiểu Nhi để tạo cho cô cảm giác an toàn. Khi Vương Truyền Quân bị đày ải lên núi, anh lập tức cưỡi ngựa đến cùng, và sau khi thua một ván, anh đã nói đùa mình đúng là đồ ngốc để xoa dịu sự ngượng ngùng, biến một đàn anh xa cách thành bạn thân của mình. Ngay cả các bình luận viên NBA từng làm việc với anh cũng khen ngợi anh vì sức hút tự nhiên và tính cách dễ lây lan, khiến mọi người muốn làm bạn với anh. Trong các trận đấu, anh có thể nhanh chóng đánh giá năng lực của đồng đội và phối hợp hiệu quả, và sau đó, anh sẽ sắp xếp một trận đấu khác tại sân bóng rổ của trường trung học. Sự ấm áp vị tha này đặc biệt đáng quý trong ngành giải trí. Sự tôn trọng đàn anh và sự quan tâm đến đồng nghiệp đã ăn sâu vào lời nói và hành động của anh. Khi bắt tay Huỳnh Hiểu Minh, anh cố tình hạ thấp tư thế, lòng bàn tay hướng xuống dưới. Một chi tiết được phóng đại bởi máy ảnh được cư dân mạng khen ngợi là lịch sự là bộ lọc tốt nhất của một người đàn ông. Sau khi làm việc cùng Lưu Đào, anh thẳng thắn nhận xét rằng mình có năng lực tổng thể đặc biệt mạnh mẽ, minh chứng cho sự tận tâm thầm lặng của anh, chẳng hạn như chủ động giúp đỡ các diễn viên kỳ cựu trong quá trình quay phim và lặng lẽ dọn dẹp đạo cụ sau giờ làm việc. Thậm chí, cảm động hơn cả hành động của anh trong đại dịch khi anh tình nguyện chăm sóc vợ đang mang thai của người hàng xóm Vương Ngạn Lâm, từ việc đưa cô đến bệnh viện vào đêm khuya cho đến việc chờ đợi bên ngoài phòng sinh 4 tiếng đồng hồ cho đến khi đứa trẻ chào đời an toàn. Tinh thần trách nhiệm này vượt xa những người bạn bình thường, khiến Vương Ngạn Lâm khen ngợi anh với tất cả mọi người anh gặp là đáng tin cậy. Những khoảnh khắc ấm lòng của anh trong các chương trình tạp kỹ vô số. Thấy Tống Đan Đan khó chịu, anh lặng lẽ đi ra sau cô đặt gối. Khi Lý Tuyết cần nói đùa về ngoại hình của cô và thiếu tự tin, anh tự tin trấn an cô: em thật quyến rũ. Khi Vương Khắc trèo lên lấy đồ, anh lặng lẽ đứng sau lưng anh để giữ thăng bằng. Những hành động ngẫu hứng này còn đáng yêu hơn bất kỳ thông cáo báo chí PR nào. Chẳng hạn như khi anh bảo vệ Bạch Lộc tại buổi họp báo, thản nhiên nhắc đến việc khi quay Tình Yêu Hành Động, đạo diễn luôn cười nhạo anh vì anh mặc taxi đầu chạy nhảy khắp nơi. Một câu nói gợi nhớ đến tình bạn cũ, thêm chút ấm áp tự nhiên vào cử chỉ lịch lãm của anh. Phong thái thoải mái trong các mối quan hệ liên ngành càng bộc lộ rõ bản chất xã hội của anh. Khi chụp ảnh với Ngô Đại Tĩnh và Tô Nhất Minh, anh cố tình cúi người để tạo góc máy cho họ. Tại các sự kiện thời trang, khi trao đổi ý tưởng với phó chủ tịch tập đoàn, anh nói về công việc một cách khiêm tốn và tự tin thay vì cố gắng lấy lòng. Cách tiếp cận chân thành và khiêm tốn này, như chính anh đã nói, trong các mối quan hệ xã hội, không có khuôn mẫu cố định là khuôn mẫu tốt nhất, chân thành là đủ, đã giúp anh có được những hợp đồng quảng cáo cao cấp với Hennessy và các nguồn lực xa xỉ hàng đầu từ LV,
khiến giá trị thương mại của anh tăng vọt. Khi anh nhận giải thưởng nam diễn viên xuất sắc nhất năm tại lễ trao giải, tiếng vỗ tay của khán giả như một lời tri ân kép, vừa cho vai diễn một CEO hiện đại, độc đoán, tôn trọng phụ nữ trong Tình Yêu Trong Thành Thị, vừa cho tính cách chân thật, thẳng thắn ngoài đời của anh. Nhiều người từng nghĩ Vương Hạc Đệ chỉ là một người nổi tiếng, đẹp trai, nhưng khi máy quay lia qua tấm lưng che chở của anh khi anh bế Bạch Lộc, khi anh đứng canh gác bên ngoài phòng sinh và khi anh chứng kiến lời thú nhận chân thành của anh với Hà Cảnh, rõ ràng sự nổi tiếng bền bỉ của anh không phải ngẫu nhiên. Trong một ngành giải trí mà những hình tượng được xây dựng kỹ lưỡng thường xuyên bị phá vỡ, anh đã chứng minh hơn 8 năm qua rằng kỹ năng có thể trở nên lỗi thời và ngoại hình đẹp có thể dẫn đến sự nhàm chán về mặt thẩm mỹ, nhưng sự chân thành đặt con người lên hàng đầu luôn là một kỹ năng tuyệt vời. Hashtag Thăng WANGSEDIDETAILS Thăng vẫn đang được lan truyền mạnh mẽ với bình luận hóa ra đẹp trai chỉ là lợi thế ít được chú ý nhất của anh ấy, đã nhận được sự đồng cảm của vô số người. Chàng trai trẻ này, người từng bị nghi ngờ là chỉ ngầu, cuối cùng đã sử dụng vô số khoảnh khắc ấm lòng để giúp khán giả khám phá lại một ngôi sao hàng đầu nên như thế nào, không sống như một biểu tượng hoàn hảo mà mang trong mình sự ấm áp thực sự và biến mỗi cuộc gặp gỡ thành một món quà ấm áp. Các bộ phim của Bạch Lộc, Sao Trăng Tròn Chiếu Sáng Sao và Sao Ninh An Như Mộng Sao, đóng cặp với La Vân Hy, và Sao Tình Yêu Trong Thành Thị Sao, đóng cặp với Vương Hòa Địch đều đạt được thành công vang dội. Năm nay, Sao Bạch Nguyệt Phạm Tinh Sao, đóng cặp với Ngạo Thụy Bằng, cũng đạt được rating ấn tượng, củng cố thêm vị thế nữ thần của cô. Đáng chú ý, Sao Tình Yêu Trong Thành Thị Sao đã kỷ niệm 2 năm ra mắt vào hôm nay và Bạch Lộc cùng Vương Hòa Địch, với tư cách là nam chính và nữ chính, đều được mời tham dự hội nghị tầm nhìn Weibo 2025. Thông qua các tác phẩm như Sao Tình Yêu Trong Thành Thị Sao, Bạch Lộc và Vương Hòa Địch đã đạt được thành công và sức ảnh hưởng đáng kể, trở thành tâm điểm chú ý của khán giả. Bộ phim tình cảm đô thị Sao Tình Yêu Trong Thành Thị Sao, tính đến nay đã đạt 8,5 tỷ lượt xem và vẫn vững vàng trong top 3 bảng xếp hạng rating 2 năm. Sau đó, bộ phim không chỉ để lại cho khán giả những kỷ niệm, nó giống như một đĩa nhạc cổ điển, đưa người ta trở về với câu chuyện tình lãng mạn giữa một CEO độc đoán và một phóng viên tài chính. Tại buổi tiệc kỷ niệm 2 năm, Bạch Lộc diện chiếc váy trắng của Julian Fournier, đường xẻ ngực khoe trọn xương quai xanh, làn da rạng rỡ dưới ánh đèn. Vương Hạc Đệ thì diện bộ vest đen, cổ áo hơi hở, tay áo xắn lên, một tay đút túi quần, toát lên vẻ đẹp trai lạnh lùng. Hai người trao nhau ánh mắt từ xa trên thảm đỏ, một khung cảnh gợi nhớ đến một bộ phim kinh điển. Cư dân mạng đã chỉnh sửa ánh mắt này thành ảnh GIF, lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội, thu hút hàng chục triệu lượt xem. 2 năm sau, ánh mắt của họ được người hâm mộ đón nhận nồng nhiệt, cho thấy mối liên kết tình cảm sâu sắc giữa khán giả và nỗi nhớ những tác phẩm kinh điển của thị trường. Dù đã 2 năm trôi qua, những khoảnh khắc ngọt ngào ấy vẫn còn đọng lại trong lòng người hâm mộ. Người hâm mộ CP tràn ngập phần bình luận với chất lượng hậu kỳ đỉnh cao, trong khi những người khác bắt đầu suy ngẫm, bộ phim đã kết thúc từ lâu, xem lại bây giờ còn rút ra được bài học gì mới. Tuy nhiên, dữ liệu không nói dối. Theo dữ liệu hậu kỳ của Tencent Video, lượng người dùng hoạt động hàng ngày của Love SA Campaign đã tăng vọt 37% vào đêm trước lễ kỷ niệm. Nền tảng này đã tận dụng đà phát triển này bằng cách phát hành phiên bản chỉnh sửa lại độ nét cao, và lượng người xem trả phí theo yêu cầu vẫn giữ vững vị trí dẫn đầu. Rõ ràng, nền tảng này hiểu rất rõ thị trường cảm xúc là nguồn gốc của lưu lượng truy cập, và lưu lượng truy cập chuyển thành doanh thu thực sự. Lịch trình của Bailu dày đặc với các bộ phim truyền hình mới. The Mystery of Tang Palace dự kiến ra mắt vào ngày 15 tháng 4 đã thu hút 50 triệu lượt xem trong đoạn giới thiệu dài 24 giờ, cho thấy sự kết hợp giữa yếu tố trinh thám cổ đại và kỳ ảo sẽ khơi mào những cuộc thảo luận sôi nổi giữa khán giả. Trong khi đó, vai chính của cô trong Mạc Lệ cũng đang trong danh sách chờ, và hình ảnh một mỹ nhân trong phim cổ trang của cô đã gây ấn tượng sâu sắc với khán giả. Một số người đùa rằng Bạch Lộc sẽ có 3 bộ phim truyền hình mới phát sóng trong vòng 1 năm, cùng với các chương trình tạp kỹ và hoạt động thương hiệu, khiến cô gần như trở thành khách quen của hãng phim Hoành Điếm. Trong khi Bạch Lộc tiếp tục phát triển trong lĩnh vực phim cổ trang, Vương Hạc Đệ đang dấn thân vào lĩnh vực điện ảnh, hy vọng sẽ rũ bỏ hình tượng cũ và mở rộng con đường sự nghiệp. Vương Hạc Đệ cũng không dừng lại, anh hiện đang quay bộ phim Phá Vân 2, đóng chung với Tống Thiến. Những bức ảnh rò rỉ cho thấy anh với mái tóc ngắn gọn gàng và hình xăm tạm thời trên cánh tay, thể hiện hình ảnh mạnh mẽ, nam tính ngay lập tức gây sốt. Lựa chọn diễn viên của anh, từ đạo minh tự đến cảnh sát, rất đa dạng nhưng hoàn toàn phù hợp với thị trường. Nếu doanh thu phòng vé mùa hè thành công, sức hút phòng vé của anh sẽ tăng vọt, cho phép anh rũ bỏ hình ảnh một CEO bá đạo trong phim cổ trang. Tại một sự kiện thảm đỏ, Huỳnh Hiểu Minh, với tư cách khách mời danh dự, ngồi sang một bên. Khi Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ đi ngang qua, anh lấy điện thoại ra quay video, môi khẽ mỉm cười, lộ rõ sự cảm kích. Khoảnh khắc này đã được ghi lại và đăng tải lên mạng, khiến cư dân mạng đùa rằng Huỳnh Hiểu Minh cũng đã sa vào mê hoặc của cặp đôi này.
Nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của Huỳnh Hiểu Minh, anh từng vào vai một vị tổng giám đốc quyền lực trong Mùa hè khát vọng, nhưng giờ đây anh chỉ còn là một khán giả, một sự lột xác khiến người ta phải thở dài tiếc nuối. Trong khi đó, bộ phim mới của Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ đang lên sóng và ngoại hình của họ trong phim cổ trang một lần nữa lại trở thành tâm điểm chú ý. Một số người lo ngại rằng sự nghiệp diễn xuất của Bạch Lộc sẽ chỉ giới hạn ở phim cổ trang, với việc cô liên tiếp đảm nhận vai chính trong một số bộ phim truyền hình nữ tính, e ngại khán giả sẽ nhàm chán. Tuy nhiên, trên thị trường hiện tại, phim cổ trang vẫn là thể loại phim được yêu thích và đạt doanh thu cao nhất. Để Bạch Lộc chuyển mình thành công sang hình tượng chính thống hơn, trước tiên cô phải tích lũy đủ doanh thu phòng vé hoặc giải thưởng để làm bước đệm, nếu không, cô có thể tiếp tục đóng khung trong các bộ phim thần tượng cổ trang. Hiện tượng mâu thuẫn này khán giả vừa chỉ trích cốt truyện dập khuôn, vừa đóng góp lượt xem dường như là một vấn đề nan giải trong ngành giải trí Trung Quốc. Nhìn vào Vương Hạc Đệ, đội ngũ của anh rõ ràng đang mở đường cho sự nghiệp điện ảnh. Tuy phim truyền hình thu hút lượng người xem cao, nhưng chúng khó có thể nâng tầm vị thế của anh, trong khi màn ảnh rộng mới là thước đo thực sự về độ nổi tiếng. Nếu bộ phim Mùa hè của anh thành công vang dội, doanh thu quảng cáo có thể tăng gấp 3, nếu phim không thành công, hình ảnh, giám đốc điều hành bá đạo trước đây của anh có thể bị phá vỡ. Ánh mắt trìu mến của họ trên thảm đỏ vừa là một chiến thuật kinh doanh vừa là khúc dạo đầu cho chiến dịch quảng bá phim sắp tới. Cả hai đội ngũ đều ngầm đồng ý, việc tạo ra cảm giác ăn ý trên màn ảnh có thể tiết kiệm đáng kể chi phí quảng bá, một tính toán khôn ngoan. Đối với khán giả, đối tượng khán giả của bộ phim có thể thay đổi liên tục, nhưng phần bình luận vẫn tràn ngập những cuộc thảo luận sôi nổi như chúng tôi sẽ mang sổ đăng ký kết hôn đến đây. Dù là cảm xúc chân thật hay chỉ là chạy theo xu hướng, nỗi cô đơn ngoài màn ảnh cần một chút an ủi ngọt ngào. Việc kíp sản xuất tái hiện những khoảnh khắc ngọt ngào xưa cũ hàng năm có thể duy trì sự hào hứng của khán giả suốt cả năm, và điều này đã trở thành một mô hình kinh doanh mới. Giá trị cảm xúc được định giá công khai và hoài niệm có thể chuyển đổi thành lợi ích kinh tế. Cuối cùng, đây là một thông tin nhỏ, chiếc váy trắng Bạch Lộc mặc trong phim có giá chính thức lên tới 6 con số và chỉ có 10 chiếc được sản xuất trên toàn thế giới. Thương hiệu này cho cô mượn nó trong một đêm, nhưng trên các sàn giao dịch đồ cũ, giá trị của chiếc váy dễ dàng tăng gấp đôi. Sự hào nhoáng và quyến rũ của ngành công nghiệp giải trí cho thấy sức hấp dẫn của những tính toán chính xác. Đằng sau ánh nhìn lãng mạn đó là một bảng roi được thiết kế tỉ mỉ, đo lường chính xác giá trị của mỗi lần xuất hiện, dù là cảm xúc chân thật hay được dàn dựng công phu. Ít nhất là trong khoảnh khắc ngắn ngủi đó, vô số khán giả đã được đưa trở về những ngày tháng tuyệt vời mà họ thức trắng đêm xem phim 2 năm trước. Tuy nhiên, khi màn hình dần mờ đi, cuộc sống vẫn phải tiếp diễn.